Tiếp chuyện Đức vua Seniya Bimbisara. Hôm kia vào buổi chiều tiết xuân, Đức vua Seniya Bimbisara, hoàng hậu Videhi, hoàng tử Ajatasattu cùng quan binh tùy tùng hộ giá đến thăm Đức Thế Tôn. Đức vua ra lệnh cho dừng xe ở bên ngoài, rồi cùng hoàng hậu nắm tay hoàng tử đi lần vào, chậm rãi từng bước một theo lối sỏi. Đức vua đưa mắt nhìn nơi này nơi khác. Mỗi khi công việc triều chính mệt mỏi, Đức vua lại tìm đến đây để hưởng được giây phút an bình. Dẫu không có Đức Phật, thì có các vị trưởng lão, Đức vua có thể tiếp kiến để học hỏi nhiều điều. Hóa ra các vị này kiến thức cũng thâm uyên, lại có thể rành rẽ khúc chiết giảng giải giáo pháp, liên hệ việc đời việc đạo một cách rất thông bác. Trúc Lâm Đại Tịnh Xá ngày càng phát triển. Chính Đức vua cho viên quan đặc trách kiến trúc của hoàng gia thường lui tới đây. Công trình nào xuống cấp phải tu bổ ngay. Trong thời gian sử dụng, nếu thấy thiếu những công trình phụ cần thiết, phải trình báo, rồi thưa xin các vị trưởng lão cho thực hiện để phục vụ tăng chúng kịp thời. Tin Đức Phật và đại chúng tăng ni về an cư mùa mưa đã lâu. Đức vua chỉ mới đến viếng thăm một lần, nhưng sau đó thì quá nhiều bận rộn. Từ khi sống theo giáo pháp, nội tâm Đức vua được yên ổn, nội cung và triều đình cũng yên ổn. Nhưng Đức vua và một số các quan đại thần trẻ lại có những quan điểm bất đồng về chính sách. Họ bảo rằng luật pháp mà quá khoan thứ thì nhân dân sẽ sinh loạn. Họ nói rằng giới thanh niên xuất gia quá nhiều thì gánh nặng gia đình lại đẩy qua cho giới phụ nữ. Họ nói rằng bây giờ phụ nữ cũng được tự do xuất gia nữa, thì miếng cơm manh áo của xã hội lại phải sang sớt quá nhiều cho du sĩ, đạo sĩ sa môn, bà la môn trì bình khất thực. Đến lúc nào đó sẽ không còn chịu đựng nổi. Họ nói rằng của tiền của hoàng gia đổ vào để xây dựng tịnh xá cho tăng ni, trong các công trình cung điện hoàng gia xuống cấp lại chưa được trùng tu. Bức tường bao bọc thành ngoài là công trình an ninh quốc phòng, đôi nơi cũng đã hư sập, cũng đang đòi hỏi ngân sách và sức dân. Nếu viện cớ là thời bình, muôn dân phú túc thịnh cường, mà không có chính sách nhìn xa trông rộng, thì cũng là nguy cơ của triều đại. Cần phải khai thác thêm các mỏ sắt, mỏ đồng, mỏ vàng, để một phần dự trữ cho ngân khố, một phần bán ra các nước láng giềng, một phần rèn đúc khí giới, áo giáp. Dùng lúc hữu sự, họ nói có lý quá, và đức vua cũng đã mệt mỏi quá. Việc này chưa yên, đã xin việc khác. Mấy năm nay, miền Bắc sông Ganga liên tiếp được mùa, thì phía Nam mất mùa. Mặc dầu Magadha chưa ảnh hưởng gì nhiều lắm, nhưng cũng phải kiếm cách thay đổi cây trồng nông nghiệp. Đức vua lại nghĩ khác. Năm nay Đức Thế Tôn và đại chúng về an cư ở đây, thì tứ đại thiên vương phải lo điều ấy. Họ, một số quan đại thần ấy chưa đầy đủ đức tin. Năm nọ, Đức Thế Tôn và tăng chúng vừa bước chân đến cửa đông kinh thành Vesali, thì trời liền đổ mưa, hết khô hạn, hết dịch bệnh. Họ duy vật chất quá, họ lại bảo ta duy tâm linh quá. Họ đâu biết rằng chỉ cần một trận mưa đúng tiết, đúng thời thì mang lại cơm áo cho cả hàng trăm ngàn người. Một hiện thân của đấng siêu việt ở đây là đã hộ trì cho quốc độ, đem đến an bình như thế nào cho bá tánh chúng có hiểu đâu. Đức Phật tiếp chuyện đức vua dưới bóng cây ngoài hiên. Trời im mát, hoàng tử Ajatasattu đã 10 tuổi, trông đã chững chạc, tự động đến đảnh lễ Đức Phật. Đức vua tâm sự về công việc bộn bàng ở triều đình. Chuyện thời tiết nắng mưa năm qua khá phức tạp, nhưng từ khi Đức Thế Tôn về an cư thì bắt đầu dễ chịu, mùa màng chưa đến nỗi nào. Một lát lại hỏi qua chuyện đi viện đã ổn định chưa. Còn chuyện bệnh nhân trộm mạo tăng tướng xuất gia do Chivaja kể
Thì giờ như thế nào rồi? Đức vua gợi ý. Nếu có chuyện gì giải quyết không được, cần đến hoàng gia, thì xin Đức Tôn sư cứ sai bảo. Không có gì đâu tâu đại vương. Số bệnh nhân do Chivaka phát hiện, các vị trưởng lão ân cần nói chuyện phải trái. Họ đã tự động trả lại y bát hoàn tục, chưa có việc gì đáng tiếc xảy ra. Đức vua hỏi sang chuyện khác. Mới đây dư luận bàn tán khắp nơi về việc một vị tỳ khưu trẻ đã sử dụng thần thông để lấy chiếc bát trầm đỏ trên đầu đọt tre cao 10 tầm thốt nốt. Điều ấy là đúng với sự thật hay không đúng với sự thật? Quả có vậy. Dư luận cũng bảo rằng Đức Thế Tôn đã rầy la việc ấy và sau đó đã công bố rộng rãi là cấm chỉ chư tăng để lộ pháp thượng nhân biểu diễn thần thông trước mắt mọi người. Quả có vậy. Nghe được điều ấy, mấy hôm nay trên khắp mọi ngã đường, chúng ngoại đạo giống trống mở cờ tuyên bố là thách đấu thần thông với Đức Tôn sư đấy. Như Lai cũng có nghe. Chúng nói rằng các bậc giáo chủ cao quý của họ không thể vì chiếc bát tầm thường mà để lộ pháp thượng nhân, lại còn không muốn sinh ra tranh chấp với đệ tử của Sa môn Gotama. Nay tình thế khác rồi, các giáo chủ họ muốn đấu pháp lực với chính Sa môn Gotama mà thôi. Như Lai cũng có nghe như thế. Thấy sự bình tĩnh an nhiên của Đức Phật, Đức vua Seniya Bimbisara lại cảm thấy lo lắng. Đức Tôn sư đã cấm chỉ rồi, vậy chuyến này chúng ta sẽ bị lép vế. Không đâu, Đức Phật mỉm cười. Chính Như Lai sẽ sử dụng thần thông để cho họ thấy qua lực bất khả tư nghị của một vị chánh đẳng giác. Ngài giải thích thêm, chư Phật quá khứ cũng thường làm như thế một lần, nhiều loại thần thông khác nhau để nhiếp phục chúng ngoại đạo. Thế chuyện cấm chỉ này đại vương, Đức Phật nói tiếp, nghe nói đại vương có một vườn xoài đặc chủng quý hiếm trên, nên đã ra bản yết thị cấm chỉ không cho phép ai được đến vườn xoài hái xoài, có phải vậy không? Thưa đúng vậy. Vậy cái bản cấm chỉ ấy có cấm chỉ đại vương đến vườn xoài hái xoài, hay đại vương là ngoại lệ ở ngoài sự cấm chỉ ấy? Dĩ nhiên ông vua thì cứ tha hồ. Cũng vậy tâu đại vương, Như Lai cấm chỉ chư đệ tử, nhưng Như Lai thì ngoại lệ. Như Lai sẽ tùy nghi sử dụng thần thông để giáo hóa chúng sanh. Đức vua bất giác cười xòa. Một lát ngài hỏi tiếp, vậy thì lúc nào Đức Tôn sư sử dụng thần thông? Đúng duyên đúng thời thì phải vào đúng ngày rằm tháng 6, đầu an cư mùa mưa, nghĩa là bắt đầu từ hôm nay đến tháng Asalaha, còn gần 5 tháng nữa. Tại chỗ nào, thưa Đức Tôn sư? Tại nước Kosala, kinh thành Savatthi, trên một cái cây lớn có tên là Khandamba. Đức vua rất hoan hỷ về buổi tiếp chuyện với Đức Phật, nhưng chỉ tiếc là không được xem cuộc biểu diễn thần thông ấy. Lúc từ giả, Đức vua hứa sẽ giúp một tay đệ kiến thiết sửa sang ni viện cho chắc bền hơn, khang trang hơn. Ra về rồi mà Đức vua còn một nỗi niềm canh cánh bên lòng là chưa khuyên nhủ được bà quý phi của mình đến Trúc Lâm để được nghe pháp.